Hello, chào anh em. Chào mừng anh em đến với cả FC Mobile và tất nhiên rồi, mình là Gà đây. Hôm nay thì chúng ta đã có thêm một sự kiện mới có tên là sự kiện Euro, và sự kiện này sẽ kéo dài trong vòng 6 tuần, từ ngày 13 tháng 6 đến ngày 25 tháng 7. Vậy thì cái phần sự kiện này sẽ chơi như thế nào và chúng ta sẽ có thể nhận được các cầu thủ, các phần quà nào free trong cái phần sự kiện này, thì anh em hãy bắt đầu video cùng Gà nhé. Và trước khi bắt đầu video này, anh em ủng hộ Gà bằng cách để cho Gà một like, một đăng ký kênh, và anh em nào có nhu cầu nạp Star Pass hoặc là FC Point thì có thể liên hệ Gà để được hỗ trợ nạp nhé. Ok, chúng ta cùng bắt đầu thôi. Ok, và đây là giao diện chính của cái phần sự kiện Euro. Chúng ta sẽ có tổng cộng là 5 chap. Chap đầu tiên là chap giới thiệu, tiếp theo là nội dung chính là chap main. Ngoài ra có thêm cái phần là trực tiếp Euro, chúng ta có phần thưởng, và cuối cùng là cuộc Flu Euro. Ở đầu tiên thì trong cái phần giới thiệu này chúng ta sẽ tổng hợp hết tất cả những cái phần nhiệm vụ, những cái phần giải đấu, những cái phần chế độ thử thách liên quan đến cái phần sự kiện Euro này. Nói chung là cái phần này nó tổng hợp lại để em có thể dễ dàng hơn chơi cái phần sự kiện Euro này. Chúng ta có phần cửa hàng này, phần trao đổi, phần nhiệm vụ. Nói chung là phần này thì anh em nào chơi lâu thì em cũng đều biết là nó ở chỗ nào, còn không thì em có thể vào trực tiếp cái phần sự kiện Euro này để nhìn cái phần nhiệm vụ này. Và ngoài ra thì trong cái phần này chúng ta cũng có thêm một vài cái phần nhiệm vụ chung để em có thể nhận được thêm những cái điểm gọi là cái điểm hành trình. Cái điểm hành trình này thì anh em có thể kiếm được thông qua cái phần là tournament nhé, cái phần giải đấu của phần sự kiện Euro, tức là cái phần mà đã ra mắt trước đây. Hôm trước anh em hỏi mình rằng cái điểm này chúng ta để làm gì, thì tí nữa mình sẽ giới thiệu chi tiết về cái điểm hành trình này. Thực sự cái điểm này là một cái điểm mà cực kỳ quan trọng. Và trong phần này chúng ta sẽ làm mới cái phần nhiệm vụ này sau 14 ngày, tức là sau 2 tuần chúng ta lại tiếp tục cày cuốc để có nhận được thêm những cái điểm hành trình này. Và ngoài ra trong cái phần giới thiệu này chúng ta có thêm cái phần bên này, chính là phần chào mừng đến với UEFA Euro 2024. Cái phần này thì anh em chỉ cần đăng nhập hàng ngày chúng ta sẽ nhận được thêm các phần thưởng. Nhưng mà anh em đăng nhập đủ 35 ngày, tức là chúng ta không cần làm gì cả, chỉ cần vào game thôi, đủ 35 ngày anh em sẽ nhận được thêm một gói cầu thủ ngôi sao. Gói này thì mình dự đoán là sẽ có OVR tầm khoảng 97 hoặc 98, còn nếu không thì sẽ là 96. Nói chung là chúng ta không cần làm gì cả, chỉ cần vào game đủ 35 ngày chúng ta sẽ có nhận được một cầu thủ cũng khá là ok. Và tiếp theo có cái phần thứ hai là cái phần nội dung chính. Cái phần này thì là cái phần mà anh em sẽ phải cày cuốc nhá. Cày cuốc cũng khá là nhiều. Đầu tiên thì chúng ta có cái phần skill game. Cái phần này thì em sẽ phải chơi để nhận được thêm những cái điểm gọi là cái điểm hành trình. Và anh em để ý giúp mình là cái phần này nhá, một ngày chúng ta sẽ mỗi cái phần skill game này em sẽ chơi được 2 lần. Nhiều anh em chơi xong anh em lại không chơi nữa, nhưng mà cái phần này mỗi ngày chúng ta sẽ chơi được 2 lần, nên là số điểm kiếm được từ cái phần skill game này tổng điểm là sẽ là 60 điểm. Và ngoài ra chúng ta có cái phần trận đấu hàng ngày này thì em sẽ phải chơi các phần trận đấu chọn để đá với cả máy. Cái phần này thì sau khi xong anh em sẽ nhận được ngẫu nhiên từ 20 đến 50. Thì cái phần này nếu như mà may mắn anh em nhận được thêm được 50 điểm thì quá ok. Còn nếu như mà đen thì nhận được 20 điểm. Thì nói chung là cái phần này tối thiểu một ngày anh em sẽ nhận được thêm tầm khoảng là 100 cái điểm hành trình. Do đó thì trong vòng 42 ngày, nếu như anh em cày cuốc chăm chỉ, anh em sẽ nhận được là 4.200 cái điểm hành trình. Nói chung là cũng khá là nhiều. Và ngoài ra trong cái phần hành trình Euro này chúng ta sẽ có những cái phần này thì em sẽ phải chơi trận đấu nhé. Ví dụ như là anh em sẽ vào đây này, anh em sẽ chọn một trong hai đội tuyển anh em muốn. Thực sự thì đa số anh em sẽ chọn cái đội tuyển có OVR cao thôi, tại vì cao thì đá nó dễ hơn. Sau khi xong thì anh em sẽ vào đây và chúng ta sẽ phải chọn một trong các độ khó này để kiếm thêm cấp điểm. Mình thì đa số là sẽ chơi cái phần huyền thoại, và sau mỗi trận này anh em sẽ tiếp tục lại được kiếm thêm 100 cái điểm hành trình. Nói chung là chúng ta phải kiếm rất nhiều cái điểm hành trình này, cái điểm journey này. Và sau khi xong thì anh em sẽ lại tiếp tục thôi. Anh em sẽ đi mở lần lượt các mốc này để nhận được các phần quà. Và những cái phần trong cái phần hành trình này chúng ta sẽ mở lần lượt nhé. Ví dụ như là đến cái mốc này, sau khi anh em đã đá hết rồi, đến cái phần này chúng ta sẽ mở vào ngày 19 tháng 6. Do đó thì chúng ta cũng chỉ cày cuốc một số thôi, không cần phải cày cuốc quá nhiều. Tại vì là cày xong vẫn phải chờ, nên là anh em cứ cày cuốc mỗi ngày một nấc, chúng ta không cần phải bỏ quá nhiều thời gian vào game. Và sau khi cày cuốc xong thì đến phần cuối cùng này chúng ta sẽ nhận được thêm một con hàng gọi là con hàng Marciano, một thẻ mà Universal. Tuy nhiên cái này thì cũng chỉ là cái vòng bảng thôi, tại vì là sau đây chúng ta sẽ có thêm những cái vòng lần lượt là vòng 1/16, vòng tứ kết, bán kết, chung kết, sẽ có rất là nhiều phần quà trong cái phần nội dung chính này. Tiếp theo thì cái phần OVR trực tiếp Euro. Cái phần này thì mình nói thật cho anh em là hôm qua mình cũng giới thiệu sơ qua rồi. Chúng ta sẽ có thể nhận được các thẻ cầu thủ này khi mà dùng những cái điểm hành trình nhờ đổi. Và những thẻ cầu thủ này sẽ được cộng thêm OVR dựa vào phong độ thực tế của cầu thủ, cũng như là dựa vào phong độ thực tế của đội tuyển của cầu thủ đấy.
Thì ví dụ như là chúng ta sẽ được cộng thêm all-rounder khi mà những cái thẻ tiền đạo, thẻ tiền vệ có bàn thắng này, hoặc là đối với cầu thủ hậu vệ sẽ là giữ thạch lưới. Thì cái phần này nói chung là phần này anh em có thể tham khảo, nhưng mà mình khuyên là cái phần này cũng không quá ngon đâu. Ví dụ như là sang cái tuần tiếp theo ấy, chúng ta có thêm những cầu thủ ngon thì em có thể lựa chọn. Còn cái tuần này thì mình thấy những con hàng như là Kai Havertz này, con hàng Sutalo, con hàng Palmer, con hàng Weghorst hoặc những con hàng khác thì không quá ngon. Cái phần này thì mình nghĩ là sang tuần tiếp theo khi mà có thêm những thẻ cầu thủ mới em có thể cân nhắc, còn tuần này thì anh em có thể bỏ qua anh em ạ. Và ngoài ra chúng ta có thêm cái phần là cháp là phần thưởng Euro. Cái phần này thì phải nói là một trong những cái cháp mà quan trọng nhất của cái phần sự kiện này. Sau khi vào xong thì anh em sẽ có thể thấy là chúng ta sẽ nhận được một trong hai phần thưởng là con hàng từ 98 đến 99 là một thẻ untradable, tức là không thể bán được. Và cái phần thưởng thứ hai là các gói cầu thủ từ 96 đến 99 là cái thẻ cầu thủ mà có thể bán được nếu như may mắn anh em có thể mở được con hàng là 99. Và để có thể nhận được một trong hai phần thưởng này, anh em sẽ phải hoàn thành tổng cộng là 6 cái phần nhiệm vụ khi mà anh em mở cái phần này. Chúng ta có tổng cộng là 6 tuần và mỗi tuần chúng ta sẽ có một cái hộp phần thưởng, thì em sẽ phải mở full hộp phần thưởng trong vòng là 6 tuần chúng ta mới có thể nhận được một trong hai phần thưởng này. Nói chung là nó cũng mất khá là nhiều cái điểm hành trình. Và trong cái phần hộp phần thưởng này anh em sẽ dùng là 100 cái điểm hành trình nhé, 100 cái điểm hành trình này để quay, và sau khi quay thì anh em sẽ nhận được ngẫu nhiên một trong các phần thưởng ở bên tay phải này. Khi mà quay xong ấy, nó sẽ tích vào cái phần tích này, tức là lần sau chúng ta sẽ không mở được gói này nữa mà chúng ta sẽ mở các gói cầu thủ khác. Thì tổng cộng của cái phần quay cái điểm hộp phần thưởng này thì một tuần chúng sẽ mất là 1.600 điểm, và trong vòng 6 tuần thì sẽ mất tổng là 9.600 điểm. Nói chung là kiểu gì trong vòng 6 tuần khi mà anh em đá hết tất cả các phần nhiệm vụ của cái phần sự kiện Euro, anh em cũng sẽ có thể hoàn thành được cái phần nhiệm vụ này và nhận được một trong hai phần thưởng bên kia. Và ngoài ra thì trong cái phần nhiệm vụ này chúng ta cũng có thể kiếm được thêm những cái điểm hành trình này cũng khá là nhiều, khi mà anh em có thể kiếm được tổng cộng là rơi vào tầm khoảng là 1.500 điểm các điểm hành trình từ cái phần nhiệm vụ này. Nói chung là cái phần thưởng Euro này anh em sẽ dùng các điểm hành trình để mở. Tuy nhiên sau khi anh em mở, anh em lại tiếp tục nhận về các điểm hành trình. Nói chung là cũng khá là ngon. Và đặc biệt là nếu như mà anh em thừa những cái điểm hành trình ấy, anh em có thể dùng 100 điểm để nhận gói cầu thủ bên này. Mình thì cũng đã thử quay một lần rồi, thực sự là cái gói này không quá ngon đâu, nên là mình khuyên anh em là nếu như mà anh em có thừa điểm đi nữa, anh em cũng không nên quay cái phần này. Thực sự cái tỷ lệ mở được cầu thủ nó rất là phèn luôn anh em ạ. Và ngoài ra chúng ta có thêm cái phần là lộ trình phần thưởng. Phần này thì nói chung là chúng ta không cần phải làm gì đâu. Cái phần này anh em cứ đá thôi. Khi mà anh em kiếm đủ 1.000 điểm thì chúng ta sẽ nhận được thêm là 200.000 xu này. Kiếm đủ 3.000 điểm là nhận được thêm là 1.000 điểm gem, hoặc kiếm đủ 7.000 điểm thì nhận được thêm là gói cầu thủ từ 90 đến 94. Cái phần này anh em kiếm đủ nhưng mà anh em tiêu đi, nó vẫn sẽ tính theo cái việc là anh em thu tổng cộng là bao nhiêu. Ví dụ như là mình thu tổng cộng được là 1.400 điểm. Mặc dù mình đã tiêu đi rồi, chỉ còn 1.200 thôi, nhưng mà nó vẫn tính là 1.400. Và sau khi mở xong anh em kiếm được tầm khoảng 10.000 điểm, anh em sẽ nhận được một trong hai gói cầu thủ là gói cầu thủ 98 hoặc là từ 95 đến 99. Nói chung là toàn bộ sự kiện này thì mình chắc chắn là anh em sẽ nhận được full tất cả các phần thưởng. Và cuối cùng chúng ta sẽ đến cái phần là cuộc phiêu lưu. Cái phần này thì sau khi vào xong thì em có thể thấy là cái giao diện này nó cũng khá là quen thuộc, khi mà anh em sẽ phải quay xúc xắc để đi lần lượt các ô trong cái bảng này để nhận được các phần thưởng. Và cái điểm này chúng ta sẽ dùng những cái điểm gọi là điểm phiêu lưu để đi quay xúc xắc trong cái phần này. Và điểm phiêu lưu anh em có thể kiếm được thông qua việc là nhận thưởng hàng ngày. Mỗi ngày chúng ta nhận được là 20 điểm. Thông qua việc là xem quảng cáo, mỗi ngày xem được 2 lần thì chúng ta sẽ kiếm được thêm 20 điểm nữa. Và ngoài ra có thể dùng những cái điểm FC Point để mở, nhưng mà cái phần này thì mình không khuyến khích, tại vì cái phần này thì cũng khá là tốn. Và ngoài ra nữa anh em nhận được thông qua việc là tặng ngày thi đấu. Cái phần này thì chúng ta nhận được tầm khoảng 20 điểm phụ thuộc vào những cái trận đấu khi mà cái trận đấu này ra mắt. Và đặc biệt là cái điểm phiêu lưu này sẽ nhận được nhiều nhất thông qua việc là chúng ta hoàn thành những cái phần nhiệm vụ. Những cái phần nhiệm vụ trong cái phần sự kiện Euro này, anh em có thấy là chúng ta nhận được 30 điểm này, 30 điểm, nói chung là nhận được rất nhiều trong cái phần nhiệm vụ này. Anh em cố gắng hoàn thành hết tất cả những cái phần nhiệm vụ trong cái phần sự kiện Euro. Cái phần này thì nói chung là nếu như mà đi quay xúc xắc ấy, thì nó cũng chưa chắc là quá ngon, và nó cũng chưa chắc là sẽ mở được các phần thưởng ngon trong cái phần cuộc phiêu lưu này. Tuy nhiên thì trong cái chap cuộc phiêu lưu này chúng ta có cái phần milestone ở góc bên này, chính là cái phần lộ trình phần thưởng. Khi mà anh em mở một lần thì sẽ nhận được thêm là 100.000 xu này, mở thêm được tầm khoảng 5 lần sẽ nhận được thêm 500 điểm gem. Và đặc biệt khi mà anh em mở đủ 16 lần chúng ta sẽ nhận được thêm một trong hai cái phần thưởng. Đấy là các gói cầu thủ từ 95 đến 98, hoặc là có thể nhận được thêm cái thẻ là Marcelo, 2 thẻ Marcelo. Nói chung là cái phần sự kiện Euro này anh em cần phải cày cuốc khá là nhiều để nhận được tất cả các phần thưởng, cũng như nhận được tối đa những cái điểm liên quan đến cái điểm hành trình anh em nhé.
Ngoài ra thì trong cái phần giải đấu này anh em mới biết là trong cái phần giải đấu của sự kiện Euro chúng ta sẽ có thể kiếm được thêm những cái điểm là tournament. Cái phần này thì mình nghĩ là đa số anh em sẽ chọn thêm cái phần là huyền thoại để có thể kiếm được tối đa những cái điểm hành trình. Tuy nhiên thì cái phần này có một điểm đáng lưu ý, đấy chính là với những cái phần đá trong cái phần giải đấu này chúng ta vô địch lần đầu tiên ấy, anh em sẽ nhận được thêm rất nhiều điểm. Nên là ngoài việc đá là cái phần chế độ huyền thoại ra, anh em cố gắng đá mỗi cái phần chế độ một lần. Ví dụ thắng thì em sẽ nhận được thêm là 480 điểm này. Tương tự là trong cái phần chuyên nghiệp thì thắng anh em sẽ nhận được thêm là 320 cộng thêm 80 điểm. Nói chung là anh em đá lần lượt hết những cái phần bán chuyên, cái phần nghiệp dư mỗi lần là vô địch một lần, sau đấy là anh em sẽ quay lại để tập trung đá vào cái phần là huyền thoại. Nên là cái phần này có một mẹo thôi, đấy chính là anh em cố gắng đá mỗi cái phần độ khó một lần để có thể kiếm được tối đa số điểm trong cái phần là giải đấu này của phần sự kiện Euro để nhận được thêm những cái điểm hành trình. Và từ những cái điểm hành trình đó thì chắc chắn là anh em sẽ có thể mở được các phần thưởng cực kỳ ngon trong cái phần sự kiện là Euro. Và ngoài ra thì hôm nay chúng ta có thêm một cái phần, đấy chính là cái phần Star Pass. Trong cái phần này thì anh em sẽ có thể nhận được con hàng mà ngon nhất trong cái pass này, đấy chính là con hàng Lampard, cũng tên là pass luôn, và có OVR 97 đã ở vị trí là CM. Tuy nhiên thì trong cái pass này, ngoài việc nhận được cầu thủ Lampard ra, anh em còn nhận được thêm rất nhiều cầu thủ khác như là con hàng Suker này, con hàng KK hoặc là các thẻ cầu thủ khác. Và ngoài ra thì nhận được thêm những cái điểm gọi là điểm chuyển huấn luyện này, hoặc là những cái điểm liên quan đến điểm FC Point. Nên là anh em nào mà mới chơi, anh em cần nâng cấp đội hình thì mình nghĩ là nạp cái phần Star Pass là một cái phần cũng khá là ok và cũng khá là ổn. Và hôm nay thì trong cái phần cửa hàng này chúng ta cũng có thêm rất nhiều những cái thông tin mới liên quan đến cái phần cửa hàng. Đầu tiên thì trong cái phần trao đổi này chúng ta sẽ cùng xem qua thì anh em có thể đổi được những cái điểm Icon Point từ cái phần sự kiện TOTS sang cái điểm hành trình của cái phần sự kiện Euro. Nên là anh em nào mà không muốn nhận các cầu thủ 96 trong cái phần sự kiện TOTS thì có đổi những cái điểm icon này sang điểm hành trình, chúng ta kiếm được thêm nhiều điểm nữa. Và ngoài ra thì một phần đấy chính là trong cái phần này chúng ta có thể đổi những cái điểm gọi là điểm cạnh tranh nhé, những cái điểm thi đấu của cái phần là xếp hạng sang cái điểm hành trình. Trước đây thì chúng ta chưa có, tuy nhiên thì trong cái đợt cập nhật này chúng ta có thể đổi những cái điểm competitive từ cái phần là thi set rank xếp hạng sang cái điểm hành trình. Nói chung là cái điểm hành trình này anh em có thể kiếm được tối đa số điểm. Và đặc biệt là hôm nay trong cái phần điểm FC và đá quý này chúng ta có thêm danh sách những cái gói mới để em có thể tham khảo, để chính là gói bộ cường hóa nhé. Cái gói này thì mình thấy là cũng khá là kinh tế. Ví dụ như là chúng ta sẽ có những gói A, B, C, D thì em sẽ nhận được thêm rất nhiều những cái điểm là điểm FC Point này. Ngoài ra nhận được thêm rất nhiều điểm gem. Ví dụ như cái gói này đi, gói này thì thông thường với tầm giá này anh em chỉ nhận được tầm khoảng là 750 cái điểm FC Point thôi. Tuy nhiên thì với việc là có những gói cường hóa như này, anh em sẽ nhận được thêm là điểm FC Point này, nhận được thêm điểm gem này và nhận được thêm điểm xu. Nói chung là nếu như mà anh em nào mà có nhu cầu nạp thì cái phần điểm FC và đá quý này là cái gói mà mình thấy hợp lý và kinh tế nhất để em có thể nạp. Và ngoài ra thì trong cái phần đề xuất này chúng ta cũng có thêm rất nhiều gói khác, nhưng mà nếu như mà để đánh giá là cái gói ok thì mình sẽ đánh giá cái gói dưới này, thì chính là cái gói ưu đãi khởi tranh Euro này. Anh em sẽ nhận được thêm là 200 cái điểm FC Point và nhận được thêm là một gói cầu thủ từ 94 đến 95, là những gói mà anh em có thể tham khảo nếu như mà anh em nạp. Còn những cái gói khác thì cũng ok, nhưng mà mình thấy là không quá ngon đâu anh em ạ. Ngoài ra thì trong cái phần đề xuất này chúng ta đã có thêm gói cầu thủ của phần sự kiện UCL nhá. Chúng ta đã có thêm danh sách các cầu thủ xuất sắc nhất trong cái phần sự kiện Champions League. Đầu tiên thì anh em có thấy là chúng ta sẽ dùng 8.000 cái điểm FC Point, 8.000 cái điểm gem này để mở được một gói cầu thủ từ 88 đến 97. Và thêm các cầu thủ này thực sự thì cái gói này mình nghĩ là anh em nên cân nhắc, tại vì là cái tỷ lệ mở được các cầu thủ 88 nó cũng rất là cao và chưa chắc đã mở được những con hàng 99. Và ngoài ra thì trong bên cạnh này chúng ta có thêm cái tên đó chính là miễn phí. Cái gói này miễn phí nhưng mà nó cũng khá là đều, khi mà anh em sẽ phải mở 10 lần cái gói bên kia có thể mở được cái gói miễn phí này. Và trong cái gói này thì anh em sẽ nhận được thêm một cầu thủ từ 97 đến 99, và nói thật là các thẻ cầu thủ này nhìn cũng khá là đẹp, nhưng mà tỷ lệ mở được, khả năng là mở được tỷ lệ những cầu thủ mà có OVR 97 cũng khá là cao. Nên là cái phần này anh em nên cân nhắc. Nếu như mà anh em thực sự thích những cái thẻ này, anh em có thể đầu tư để mở, còn nếu không thì mình nghĩ là thôi. Tiếp theo thì hôm nay trong cái phần trao đổi này chúng ta cũng đã có thêm một cái phần thông tin mới liên quan đến cái phần là trao đổi của cái phần sự kiện Euro. Thì thôi cái phần này thì mình nghĩ là anh em cũng đều biết và anh em đều biết cách trao đổi rồi. Tuy nhiên thì có một cái phần mới ở trong cái phần trao đổi này, đấy chính là chúng ta có cái phần là lựa chọn hàng ngày. Cái phần này là cái phần như thế nào? Anh em sẽ có thể dùng những cái cầu thủ untradable, tức là những cầu thủ mà anh em không thể bán trên chợ hoặc là bán không được ấy, anh em có thể đổi ra những cái điểm gọi là điểm lựa chọn thị trường. Thì sau khi xong thì em sẽ có đổi được ngẫu nhiên một số điểm là từ 85 đến 135. Cái điểm này thì anh em cứ lần lượt thôi. Anh em có những thẻ cầu thủ, có những cái phôi nào mà không dùng thì em có thể đi đổi trong cái phần lựa chọn thị trường này.
Vậy thì cái phần lựa chọn thị trường này nó sẽ có những cái ưu điểm gì và nó dùng để làm gì mà tại sao lại có thêm cái gói mới này? Đấy chính là anh em có thể dùng những cái cầu thủ untradable, những cầu thủ không thể bán trên chợ, hoặc là những cầu thủ mà bán mãi không được đi đổi trong cái phần này. Và từ những cái điểm thị trường này anh em sẽ vào trong cái phần này, chính là cái phần hiệp phụ nhá. Phần hiệp phụ để nhìn nó cũng tên nó cũng chưa hợp lý lắm, nhưng mà thôi, coi như là tiếng Việt chúng ta gọi là cái phần hiệp phụ đi. Ở trong đây thì anh em sẽ có thể đổi được các gói cầu thủ nhá. Ví dụ như trong cái phần hiệp phụ này thì một ngày anh em sẽ có thể nhận được một gói miễn phí trong vòng 90 ngày. Tiếp theo thì chúng ta sẽ có cái gói thứ hai để trên lựa chọn hàng ngày. Anh em sẽ dùng cái kiểm FC Point để mở. Tuy nhiên FC Point thì mình nghĩ là bỏ qua đi, cái phần này anh em không nên quan tâm. Chúng ta sẽ quan tâm là hai cái phần này, đấy chính là top 50 và top 500. Cái phần này là như thế nào? Anh em sẽ dùng những cái điểm mà anh em lựa chọn thị trường ấy, anh em đã đổi ở trong cái phần exchange để đi mở trong đây. Chúng ta sẽ có top 50. Top 50 sẽ là top 50 cầu thủ mà sẽ có giá trị cao nhất trên thị trường hiện tại để anh em có thể lựa chọn. Và chúng ta sẽ mở được tối đa là 4 lần trong vòng 90 ngày. Nên là mình khuyên anh em là nếu như mà anh em đã đổi exchange cái gói ở trong cái phần exchange thì chúng ta không nên mở những cái gói 500. Tại gói 500 thì nó thật là giá nó không quá ngon đâu. Anh em cứ gom tích đủ tầm khoảng 6.000 điểm, anh em đi mở những cái gói top 50 này thì chúng ta sẽ mở được những gói con hàng ngon và chất lượng. Và nếu như mà anh em tích được nhiều điểm rồi, anh em chưa muốn mở, anh em có thể chờ sang các đầu sự kiện mới khi mà chúng ta sẽ có thể mở được những con hàng ngon và chất lượng anh em nhé. Và trên đây là một vài thông tin về cái phần sự kiện Euro, cái phần sự kiện mà mới ra mắt ngày hôm nay. Thì về cơ bản cái phần sự kiện này cũng là một sự kiện mà mình đánh giá là khá là ngon. Anh em chỉ cần cày cuốc chăm chỉ, anh em đá thêm các phần nhiệm vụ, các phần trận đấu trong cái phần là tournament, anh em có thể nhận được thêm rất nhiều gói cầu thủ ngon. Và đặc biệt là tổng của cái phần sự kiện này, anh em có thể nhận được thêm tầm khoảng 4 cầu thủ có về đời 98 cộng. Nói chung là cũng khá là ngon và khá là ok. Ok, và video của Gà thì xin phép được kết thúc ở đây. Nếu như có bất kỳ thông tin nào liên quan đến game FCY thì mình sẽ ra video hướng dẫn chi tiết cho anh em. Do đó thì anh em đừng quên để lại cho Gà một like, một đánh nhắc em nhé. See you soon. Yeah.